Hình ảnh quý vị đang xem đây chắc có lẽ là rất quen thuộc đối với nhiều anh chị em muốn tìm biệt thự nhà vườn tại huyện Củ Chi. Và chính xác đây là cái căn biệt thự mặt tiền đường Kim Cương, tọa lạc tại xã Tân Thạnh Tây, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh các anh chị. Thì trong thời gian vừa qua có khá nhiều anh em làm YouTube thì có quay review cái căn biệt thự này rồi, nhưng mà chưa có quay về giấy tờ pháp lý cũng như là thông tin quy hoạch cho toàn thể quý vị mình biết. Thì hôm nay Quang Minh làm cái video này để review chi tiết cụ thể căn nhà cũng như là giấy tờ pháp lý, và đặc biệt là cái thông tin quy hoạch cho các anh chị mình nắm rõ về cái hình thù cái căn nhà, nó tròn, nó méo, cái diện tích nó là bao nhiêu, nó nở hậu hay là tốt hậu hay là như thế nào, thì các anh chị mình sẽ nắm rõ nhất trong cái video Quang Minh làm hôm nay. Căn nhà này cũng khá là đẹp các anh chị. Đây là cái không gian phía trong cái ngôi nhà Quang Minh muốn giới thiệu đây. Đồ gỗ cũng rất là nhiều, nhưng mà anh chủ nhà cũng kẹt tiền cần bán gấp các anh chị. Mà bữa giờ có nhiều anh em là nói là cái nhà này là từ 40 mấy 50 tỷ là xuống còn 40 tỷ, 30 tỷ, rồi 28, 24. Rồi hôm nay chính xác là cái giá bán là 18 tỷ. Đó, nhưng mà chưa có anh nào là giải thích về cái giấy tờ pháp lý cũng như là cái thông tin quy hoạch. Trong hiện trạng cái căn nhà này thì cái khuôn viên nó có 23 cái phòng trọ ở phía sau các anh chị. Thì để biết thêm chi tiết về cái giấy tờ pháp lý cũng như là quy hoạch cái căn biệt thự đẹp này, thì Quang Minh xin mời toàn thể quý vị các anh chị mình hãy xem hết nha. Xem hết cái video này để biết thêm chi tiết cụ thể nha các anh chị, về giấy tờ pháp lý cũng như là cái thông tin quy hoạch. Mà bữa giờ các anh chị mình có thể là xem các anh chị của các kênh khác đã quay căn nhà rồi, nhưng mà chưa thấy cái hình dạng cái cuốn sổ và cái thông tin quy hoạch như thế nào. Thì hôm nay của mình sẽ làm sáng tỏ vấn đề này. Xin cảm ơn. Quang Minh đang có mặt ở đây là mặt tiền đường Kim Cương nha các anh chị. Đây là mặt tiền đường Kim Cương. Cái hướng phía trước mặt mình là ngay ngã tư đường Kim Cương với đường Hồ Văn Tắn nha. Đi về cái hướng đó là đi về Hóc Môn, ra đó là tỉnh lộ 15 gần cầu Tân Thạnh Đông á. Còn cái hướng này là hướng đi về ra ngã tư Tân Quy nè các anh chị. Hướng này là hướng ra ngã tư Tân Quy. Từ đây mình chạy ra ngã tư Tân Quy tỉnh lộ 8 khoảng tầm 4 đến 500 m nha các anh chị, hướng này. Thì trong cái video ngày hôm nay Quang Minh sẽ giới thiệu và chào bán một cái căn biệt thự mặt tiền đường Kim Cương này các anh chị. Đây là cái hình ảnh thực tế nè, hình ảnh cái thực tế cái căn biệt thự đây. Cái căn biệt thự này là có tổng cái diện tích là gần 4.000 m² nha các anh chị, gần 4.000 m. Nó có gần 1.700 m thổ cư nha. Nó có 2 cuốn sổ. Thì trước tiên Quang Minh review cái toàn cảnh cái khuôn viên của căn nhà trước ha. Tí nữa Quang Minh sẽ kiểm tra cái quy hoạch chi tiết xây dựng 1/2000 cho các anh chị mình nắm rõ nha. Về giấy tờ pháp lý thì các anh chị mình xem sau nha. Bây giờ trước tiên Quang Minh review trước cái căn biệt thự này á. Cái mặt tiền của mình là từ ngay cái vị trí này, cái cổng đây nè các anh chị, qua tới bên đây là khoảng gần 11 m nha. Mặt tiền theo cái đường Kim Cương này là gần 11 m. Căn nhà mình thì nó nở hậu. Cái công năng sử dụng cái biệt thự này là gồm có một cái biệt thự chủ đang ở nè. Chủ đang ở đây. Phía sau là nó có 23 cái phòng trọ. Trời đang mưa các anh chị. Bữa qua Quang Minh đi quay cái miếng đất ở Tân Thạnh Đông thì nắng 40 mấy độ, nắng mà mát ghê lắm, đổ mồ hôi mát luôn. Rồi hôm nay thì lại mưa. Đây, hình ảnh cái căn biệt thự này thì cửa bằng gỗ cũng rất là hoành tráng ha. Nói chung thì chủ cũng đang ở. Còn mình cũng không có tiện vào đó quay sơ cho các anh chị mình xem cái vòng ngoài đi. Khi nào mình muốn mua thì mình vào bên trong mình xem chi tiết cụ thể hơn. Đó, nhà đây nhà bếp, phòng ăn. Làm thấy khá là nhiều đồ gỗ các anh chị. Rất là nhiều đồ gỗ. Sơn á, quay sơn cái. Đây. Không gian trong nhà này. Nhà này khoảng 4 cái phòng ngủ.
cửa bằng gỗ không hả các anh chị. Còn mình cũng xin báo cái giá cho các anh chị để quay phòng trọ luôn cái rồi báo giá sao. Đi vô tới đây nè các anh chị, bắt đầu nở hậu ra nè. Từ ở ngoài kia cái mặt tiền là gần 11 m, đi vô đây khoảng tầm 20 m thôi. Vô tới đây là khoảng 20 m. Bắt đầu nó nở hậu qua. Nó nở hậu cái L ra bên tay phải nha. Nở hậu L bên tay phải. Cái góc bên phải đây là giống như có một cái nhà kho. Chỗ đây như một cái nhà kho. Đây. Còn 23 cái phòng trọ thì nằm phía sau đây. 23 phòng trọ nằm phía sau. Phòng trọ thì có lối đi riêng nha các anh chị. Ở phía sau nó có một cái mặt tiền nữa. Phòng trọ phía sau là có lối đi riêng. Nó có 3 dãy phòng trọ lận. Bên đây là một dãy nè. 23 phòng thì bên đây là 1 phòng, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 phòng. Ok. Cho chú đi cá nhân con. Phòng trọ mình nó có gác giống vậy các anh chị. Đó. Có chỗ nấu nướng, có nhà vệ sinh, ở trên thì có cái gác. Phòng trọ này chủ đang cho thuê với cái giá là 1,2 triệu nha, 1,2 triệu một phòng. Chỉ có một cái phòng đây là để trống thôi. Còn hầu như là full phòng hết nha các anh chị. Nè. Công nhân sáng người ta thuê người ta đi làm mà giờ người ta đóng cửa nè. Full phòng hết nha. Đóng cửa nè. 2 phòng đóng cửa. 3 nè. Mỗi phòng đều gắn cái đồng hồ điện riêng hết. Đồng hồ điện riêng để cuối tháng tính tiền thôi, tính ký tính tiền, chứ không phải là đồng hồ này là nói riêng nhưng mà chung với đồng hồ cái. Có phòng đây là có người ở nè, đang trong nhà. Còn mình nhắc lại nha, nó gần 4.000 m² nha các anh chị, gần 4.000 m. Nó có 1.700 m thổ cư rồi. Ở phía sau đây là cái con đường này là con đường của nhà nước nè. Cho nên là phòng trọ người ta đi cái lối này. Cái lối này đi thẳng ra cái rẽ phải nó là ra đường Kim Cương lại các anh chị. Rẽ phải cái là ra đường Kim Cương lại. Đây cái lối đi phía sau. Đường này là đường của nhà nước luôn nha. Để tí nữa Quang Minh quay cái cuốn sổ coi nó có thể hiện cái đường phía sau là cái đường có cập nhật cái đường này vô cái sổ của cái căn nhà Quang Minh đang giới thiệu không. Đó ra đó rẽ phải cái là ra đường Kim Cương. Cấm người lạ vào nè. Cấm người lạ vào. Còn người nào ở trọ thì được vào nha. Nếu ai ở trọ thì được vào. Còn lạ thì không được vào. Đất mình nó dài xuống tới kia. Ở phía sau nó có cái tường đó anh chị. Đó vòng đất mình nó nở hậu. Nở hậu cái chiều ngang theo cái mặt tiền phía sau đây đó là mình đoán chắc cũng 40 mấy mét ạ. Không tới 4 mấy, khoảng tầm 40 42 mét gì các anh chị. Tới đây. Tới đây anh dọc lên đây nè. Đây. Bên đây nó có 2 phòng nữa nè. À quên 2 dãy phòng nữa chứ, 2 dãy phòng chụm vào nhau. Bên kia nãy 8 phải không? 9 này. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Với một phòng kia nữa 23. Mỗi phòng 1,2 triệu, thu nhập thì nó khoảng trên dưới 25 triệu một tháng nha các anh chị. Full phòng hết. Đó, Quang Minh cũng quay sơ cái hai dãy phòng trọ cho các anh chị mình xem. Rồi ha. Mọi vấn đề là Quang Minh quay hết rồi. Tức nghĩa là mặt tiền là 11 m nở hậu. Đi vô khoảng 20 m bắt đầu nở hậu ra 40 m dài xuống. Tổng diện tích là gần 4.000, 3.900 mấy. Tí nữa Quang Minh quay cuốn sổ các anh chị mình sẽ nắm rõ cái diện tích. Và cái diện tích thổ cư là khoảng gần 1.700 nha. Và cái giá chủ nói chung là đang mong muốn bán cái tài sản này với cái giá là 18 tỷ.
18 tỷ. Cái căn nhà vườn này nếu các anh chị mình có xem YouTube rồi thì các anh chị kia là cũng có quay rồi á. Nhưng mà về giấy tờ pháp lý và thông tin quy hoạch thì các anh chị mình chưa biết đâu. Còn hôm nay Quang Minh làm cái video này là để mục đích cho các anh chị mình nắm rõ về cái pháp lý và cái thông tin quy hoạch nha. Và hình thức nó mua bán rồi như chuyển nhượng nó như thế nào để hợp lý trong một cái tài sản mười mấy tỷ như này. Pháp lý nó rất là quan trọng các anh chị. Cho nên Quang Minh muốn biết. Để bữa giờ là có nhiều khách hàng là coi á thì có hỏi Quang Minh là cái chỗ này rồi nè. Quang Minh có trả lời và giải thích rồi. Nhưng mà hôm nay Quang Minh mới thực tế tới đây quay. Để Quang Minh quay cuốn sổ và kiểm tra cái thông tin quy hoạch chi tiết mọi vấn đề. Quang Minh sẽ làm rõ, sáng rõ cái khu này cho các anh chị mình nắm rõ nha. Đó. Chứ còn cái tài sản mười mấy tỷ mà mình còn mơ hồ, mình lơ mơ quá thì nó chưa có chốt được đâu. Mất công anh chị mình lên xem cảm thấy nghĩ là 18 tỷ nó rẻ nhưng mà trong đó nó có cái gì mình phải cần mổ xẻ nha các anh chị. Ok, cũng không có nói dông dài nhiều nữa, Quang Minh đi thẳng vào vấn đề luôn, quay cuốn sổ và kiểm tra cái thông tin quy hoạch cho các anh chị mình nắm liền nha. Và đây các anh chị, Quang Minh quay cho các anh chị mình xem cái hai cái cuốn sổ nha. Trên cái khuôn viên cái căn nhà này là có hai cuốn sổ. Thì như Quang Minh đã nói là có rất nhiều anh em làm cái video nó là chào bán biệt thự ngộp giá từ 4-50 tỷ nay còn 18 tỷ, 20 tỷ, 24 tỷ là cái cuốn sổ của nó nè. Chào thì nói quá trời vậy nhưng mà chưa có, Quang Minh chưa thấy một anh chị nào mà đã quay cái cuốn sổ lên để biết cái khuôn viên cái khuôn viên đất của mình là nó tròn hay nó vuông hay nó méo, nó nở hậu hay là nó tốt hậu, chưa Quang Minh hình như là có xem cũng khá nhiều anh chị làm rồi, chưa có ai hết. Chưa có ai quay cuốn sổ cho các anh chị mình thấy ha. Thì hôm nay các anh chị mình thấy Quang Minh làm đây. Thửa đất số 17 là tờ bản đồ số 31, địa chỉ là xã Tân Thạnh Tây, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Cái cuốn sổ đầu tiên ở phía trước là có tổng diện tích là 2.698,6 m², các anh chị. Mục đích sử dụng là sử dụng riêng, mục đích sử dụng hình thức sử dụng là sử dụng riêng, mục đích sử dụng là đất ở là 183,2 m, còn lại là đất trồng cây lâu năm và đất trồng cây hàng năm. Ở đây là cái cuốn sổ thứ nhất các anh chị, gần 2.700 m² này, 2.698 gần 2.700. Đây là cái bản vẽ hiện trạng đây. Mặt tiền đường kim cương. Mấy anh chị nói là cái mặt tiền ở phía trước đây là 12 m nha, nhưng mà Quang Minh nhìn trên cái sổ này hiện tại thì căn cứ trên cuốn sổ thì bên đây là 6,55 m. Cái phần bên đây từ 2 đến 3 là 3,96 m nữa, cho 4 m đi. 4 m với này 6 m là 10 m. Chỉ có 10,5 m thôi các anh chị. 10,5 m nha. Thì như Quang Minh nói lúc đầu là 10,5 m, gần 11 m. Đó là diện tích khá chính xác. Cái phần 130 mấy 80 mấy mét là thổ cư nằm đây nè các anh chị, phía trước này. Chỗ đây nữa. Chỗ đây là giống như cái nhà kho này. Còn sau này người ta cập nhật thổ cư nữa nè các anh chị. Chuyển mục đích sử dụng đất từ đất trồng cây lâu năm thành đất ở tại nông thôn, diện tích là 790,9 m. Và chuyển mục đích từ đất trồng cây hàng năm khác là 709 nữa. 790 cho 800 đi. 800 với cái này 700 là 1.500. 1.500 cộng với cái này 183 m nữa. Thì tức nghĩa rằng là nó khoảng tầm 1.683 m các anh chị. Đó là gần 1.700 ha. Đó thì cái bản vẽ thì cái lô đất mình nó nở hậu ra phía sau. Nó chạy vô 23 m nè, từ 10 m nó chạy vô 23 m là bắt đầu nó nở hậu qua bên tay phải, chạy xuống đây. Dưới đây có một cái cuốn sổ nữa các anh chị, thửa số 19 nè. Thửa 19 này là nó 1.284 m cộng với kia 2.600 nữa. Cái đây cho 2.300 đây. Nhưng 1.300 kia 2.600 nữa thì nó tầm 3.900. Cái sổ phía sau là chưa có thổ cư nha các anh chị, còn là đất trồng cây hàng năm khác hết. Phía sau nó thể hiện, hồi nãy Quang Minh có đi ra cái con đường này, Quang Minh nói là con đường nhà nước nè, nhưng mà cái bản vẽ này thì cũng chưa có cập nhật thể hiện cái để vô là đường đất hay hẻm đất gì hết, vẫn để là hai cái ranh thửa đất số 10 bên đây và cái ranh bên đây.
Cái này là đúng là hẻm của nhà nước rồi các anh chị. Mấy cái sổ này có thể hiện nhưng mà cái sổ này không thể hiện, cho nên là ở phía sau đi phòng trọ là đi theo cái lối này, để đi vô cho thuê phòng trọ đi lối này. Đó là cái thửa số 19, tờ thì tờ 31 luôn. Đó, thì lô đất mình nó nở hậu, xuống dưới đây nó nở hậu nữa nè. Cái thông tin quy hoạch các anh chị mình hình dung rõ hơn nè. Ở phía trước đây mình đo coi phải 10 mét ra 10 mét rưỡi không. Nó 10 mét 53 khoảng tầm đó. Đó 10 mét rưỡi này các anh chị. Đó là khá chính xác nha. Nó 12 mét lấy đâu ra mét rưỡi nữa. Đó, các anh chị mình thấy không, quy hoạch là đất này là đất khu chung cư nha, khu chung cư, đất chung cư á. Cái hình hài cái lô đất mình nó dày xuống đây, ở đây nó chạy vô nó bóp vô cái phần này nữa nè, rồi xuống đây nó nở ra cái phần này. Miếng đất mình nó không có được liền, cái đoạn này nó bóp vô, còn nở hậu nữa ở bên đây, ngay cái đầu bên đây, ngay chỗ cái đường đi này cũng bị bóp vô cái chỗ này. Còn cái phía sau thì Quang Minh nói là tầm 40 mét. Mình đo luôn cái phần cuối cùng. Dài ghê ta, đến 57 mét. Phía sau tới 57 mét chiều ngang ở phía sau các anh chị. Đó, còn quy hoạch là đất chung cư nha. Đó, cho nên là tại sao cái lô đất này, cái biệt thự này làm gần 4.000 mét mặt tiền đường Kim Cương, thì dĩ nhiên cái mặt tiền thì nó cũng ít đó, nhưng mà các anh chị mình tính ra bây giờ gần 1.700 mét đất thổ cư rồi, mà cái tiền thuế đất ở đây nha, nếu mà đóng tiền lên chuyển mục đích á, 1 mét đây hình như chắc khoảng 400.000 hả ta, chắc còn tầm đó 400-500.000 một mét vuông á. Mà tại sao người ta bán bây giờ, người ta bán 18 tỷ đó, rồi lý do nào ở là người ta kêu 50 tỷ 4 mấy tỷ là ai kêu? Thôi còn mình cái chuyện đó Quang Minh không có mổ xẻ, thì nói chung công việc làm ăn mà, ai làm như thế nào làm, chứ Quang Minh không có nói ra làm gì. Đó, thì hiện tại bây giờ 18 tỷ mà còn thương lượng, thì các anh chị mình nghĩ tại sao? Nếu mà khu dân cư hiện hữu như thế này, kế bên lại là hiện hữu luôn nè các anh chị, đây kế bên hiện hữu, còn bên đối diện cái nhà của mình á là đất này là dân cư xây dựng mới, còn này là dân cư hiện hữu. Nó có hai màu này, dọc theo đường Kim Cương là hiện hữu hết nè. Tại sao nó lọt vô ở đây là chỗ đây là đất chung cư? Đó là cái quy hoạch đất của mình. Phải nếu mà anh vô dân cư hiện hữu hoặc là anh vô dân cư đất xây dựng mới á, thì các anh chị mình nghĩ cái anh chủ này anh có bán cho các anh chị mình 18 tỷ hay không, đúng không? Nó phải mổ xẻ ra tại sao mà như vậy. Cho nên là có nhiều anh chị làm anh nói là 40 mấy 50 tỷ rồi giảm xuống còn 40 rồi 30 rồi 20 10 mấy. Nhưng mà thực tế cái nếu mà bây giờ đất chung cư này mà anh chủ nhà anh kêu 4 mấy tỷ thì anh chị mình có mua không? Nếu các anh chị mình biết thông tin quy hoạch trước mà đất chung cư này anh chị có lên xem không? Nếu mà khu dân cư hiện hữu này có khả năng mình lên mình xem coi như thế nào, nó phù hợp thì mình mua. Còn nếu mà vô đất như này các anh chị mình xem không, mình thấy rẻ hay không? Đó, cho nên là Quang Minh là Quang Minh cái biệt thự nào Quang Minh biết lâu rồi. Cái anh chủ nhà là anh kêu bao nhiêu, đầu tiên là anh xuất phát điểm ra là anh kêu bao nhiêu Quang Minh cũng biết rồi, nhưng mà Quang Minh không có làm video tại vì Quang Minh kiểm tra cái thông tin quy hoạch ra đất là đất chung cư, mà Quang Minh đã từng nói là Quang Minh làm hay là có quy hoạch chi tiết 1/2000 khu dân cư á, là Quang Minh mới làm. Nói chung thì đất chung cư này cũng là khu dân cư, nhưng nó có một cái khía cạnh khác nữa các anh chị. Thông tin đất chung cư này Quang Minh đánh là khoảng 1 điều 145 luật đất đai năm 2013 quy định về đất xây dựng khu chung cư như sau. Đất xây dựng chung cư bao gồm đất để xây dựng nhà chung cư, xây dựng các công trình phục vụ trực tiếp cho đời sống của những hộ gia đình trong khu chung cư và các công trình phục vụ công cộng theo quy hoạch xây dựng đã được cơ quan nhà nước có thẩm quyền phê duyệt. Căn cứ quy định khoảng 1 điều 49 Nghị định số 43/2014 trên ND của Chính phủ nè, CB ngày 15 tháng 5 2014 của Chính phủ bổ sung
đầy đủ các khái niệm về đất xây dựng chung cư chúng tôi đã nêu như trên. Theo đó, đất xây dựng chung cư được hiểu là đất xây dựng nhà chung cư. Nhà chung cư có hỗn hợp, có mục đích hỗn hợp để làm văn phòng, cơ sở thương mại, dịch vụ, sau đây gọi chung là nhà chung cư, bao gồm đất xây dựng khối nhà chung cư, đất làm sân, trồng hoa, cây xanh xung quanh và nhà chung cư, đất xây dựng các công trình hạ tầng. Đó, khái niệm cái đất chung cư nó là vậy các anh chị. Cho nên là Quang Minh hay nói là làm một cái video á, là Quang Minh hay muốn là quay cái cuốn sổ và cái thông tin, test cái thông tin quy hoạch cho các anh chị mình biết luôn á, là vậy á, để mình khỏi mất công mình tìm hiểu sau nữa các anh chị. Mình phải biết trước cái cụ thể cái sản phẩm mình cần mua là nó nằm ở vị trí nào đó, sổ sách giấy tờ nó ra làm sao, quay cuốn sổ lên nó có tốt hậu không, hay nó nở hậu không, hay là nó hình vuông, hình tròn, hình méo đó, rồi quy hoạch là nó như nào để các anh chị mình nắm rõ hết. Một khi đã đi lên xem lại là cái khả năng mình mua rất là cao các anh chị. Chứ còn ở nhà mình mơ hồ, mình chưa biết gì hết thì lên mọi vấn đề lên là cảm thấy cái nhà này giờ 18 tỷ, cái biệt thự này quá là đẹp, lên liền, lên coi mua liền và liền. Nhưng mà đi kiểm tra quy hoạch cái là nó trật quất, nó ra đất này đất kia, chứ nó không phải là đất dân cư hiện hữu hay là dân cư xây dựng mới, dân cư kết hợp sản xuất thì cũng được, đây là khu dân cư. Nhưng mà nó ra một cái quy hoạch khác thì các anh chị mình thất vọng liền, đi về trong ngậm ngùi, đi về trong trong cái sự nắng nôi rồi cực khổ, đường xá xa xôi lặn lội tới đây rồi rốt cuộc xem quy hoạch là không ok đó. Cho nên nó mất công các anh chị lắm. Cho nên là một khi Quang Minh đã làm là Quang Minh làm chuẩn từ đầu đến cuối hết, hầu như cái nào cũng có quay cuốn sổ, cũng có kiểm tra quy hoạch cho các anh chị mình biết hết. Quan trọng là cái giá thôi đó. Quang Minh nói lại là mua lầm chứ bán không có lầm đâu các anh chị. Có nhiều cái trường hợp là quy hoạch như thế này mà nói như thế khác nữa cũng có nữa nha, chứ không phải không có đâu. Cho nên là thôi, công việc là mỗi người có mỗi cái công việc và mỗi người có mỗi cái cách làm khác nhau, không ai giống ai được hết các anh chị đó. Cho nên là Quang Minh cũng muốn chia sẻ thêm cái vấn đề này chút xíu cho các anh chị mình hình dung, mình nắm rõ về cái giấy tờ, cái pháp lý. Các anh chị mình lúc trước là quay cái nhà này nhiều rồi, các anh chị mình chắc có lẽ là các anh chị mình cũng có thể xem bên kia rồi, hôm nay là mới thấy được cái cuốn sổ rồi mới biết được cái thông tin quy hoạch, không đúng không? Nhưng nhiều lúc mình cứ mường tượng, mình nói rẻ quá, nhưng mà thực tế là rẻ như thế nào là rẻ. Và Quang Minh chưa có giải thích cái phần mà thổ cư này nữa nè. Cái phần mà thổ cư chuyển lên là 1.000, ở đây là 800 nè, đây 700 là 1.500 m nè. 1.500 m thổ cư này là nó như thế nào đó. Thôi Quang Minh không có giải thích sâu xa nữa. Nếu các anh chị mình thích cái biệt thự này có là 23 phòng trọ, hiện tại bây giờ là 1,2 triệu một phòng thì cũng có thu nhập. Các anh chị mình muốn mua để sử dụng lâu dài, sau này chờ cái vấn đề là làm chung cư hay gì đó là cái chuyện là mỗi người có mỗi cái sự tính toán khác nhau. Nó chỉ cái tầm cái đẳng mà mua cái nhà 10 mấy 20 tỷ là anh chị khôn hơn là Quang Minh rất là nhiều rồi, chứ không phải là ai mà không biết đâu, đúng không? Có cái tầm mấy chục tỷ là không có ai mà không biết hết các anh chị, hiểu hết đó. Còn anh chị mình muốn mổ xẻ sâu về cái vấn đề rồi giấy tờ pháp lý như thế này, rồi sang tên mua bán ra làm sao, thì nếu gì có muốn biết thêm chi tiết thì cứ nhắn tin riêng Quang Minh sẽ giải thích thêm ở trong Zalo nha. Đó thì video đến đây thì Quang Minh cũng mổ xẻ hết vấn đề rồi. Quang Minh xin cảm ơn toàn thể quý vị các anh chị mình đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Quang Minh chào bán cái căn biệt thự ở xã Tân Thành Tây, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, 4.000 m, 18 tỷ còn thương lượng, giấy tờ pháp lý, thông tin quy hoạch và hình ảnh thực tế hết rồi. Quang Minh xin cảm ơn toàn thể quý vị đã quan tâm theo dõi nha. Nếu Quang Minh nói có gì sai thì comment bên dưới để Quang Minh học hỏi và rút kinh nghiệm, hoàn thiện kênh được tốt hơn, phục vụ cho toàn thể quý vị, quý khách hàng của Quang Minh được tốt hơn. Quang Minh xin cảm ơn và hẹn gặp lại.